quán cái nhà Hải Việt nhé. Em lấy lưới anh ạ. Ở đây em. Vâng. Đây. Chú ơi, chở lưới trước. Anh xem mác cân cho em nhé. Ở đây. Cứ bê xuống không ấy mác cân sau nhanh nhé. Cái này với mã cân của nó ở đây tất cả nó đều bằng nhau hết. Cái này nó 52,8 cân. Đây là 52,8 đến 53 này. Đi sang bên này. Bên này thì chưa được chưa. Nha. Chú cứ chở đi về nhá, không cháu tính tiền xong rồi cháu về luôn. Mác rồi. Nhân ra 2 năm. Anh nhân luôn. 3.960.000. Anh tính luôn cả cái cọc bê tông không phải? Vâng. Anh tính cho 14 cọc không nhé? Em tính lại. Nó là 68 thì Anh đổ lít xăng nhá. 952. Bây giờ anh cũng tổng ở đây nhanh nhé. vâng. 4.912. 4.912 à? Vâng. Xong để anh gửi lại nhé. Vâng. Gửi lại. Vâng. Nước lạnh ở đâu nhỉ? Ở đây. Nước bé. Nước bé thôi.
từ 2 chai nước này bao nhiêu nhỉ? 20.000 đấy. Tí nữa chú em mà xuống thì anh cứ dặn chú là chở cọc bê tông bên kia nhá. Chú bảo là chở thử cái cọc này có nặng không? Vâng. Thế có nặng không chú? Nhẹ hơn một tí. Vâng. Hay là đóng được xe với chú này xem là có đi được không nhỉ? Vâng, đi vâng. được đấy nhỉ? Mà có sợ bác bị làm sụp đổ. Đã là đi được cháu ạ. Dọn cái số kia đây, dọn đây một tí là đi được. Nhưng mà cái này mình phải dọn ra vào khoảng trong Dọn bên này là sang bên này tí là được. Chính là chú nhớ cho cháu là chở cái cọc bê tông đây phải 14 cây nhá. Thì chở 2 cây thì phải 14 cây nhá. Nhưng mà cứ chở lưới trước nhá. Chắc là được đấy chú. Chắc là đi được đấy. Chú đi chở xuống đây.
chở hết cái cọc bê tông xong mới chở lưới xong được. Rồi chú làm luôn tí lại nắng. Thế chú chở tao nhá. Chú ơi, thế chú hộ cháu dọn cái thùng gà này đã nhá. Để cháu đào cái này sang bên này. Đây này thôi. Nước đây. À đây chú ơi, cháu sẵn một cái vùng suối tưởng nó kín như này rồi đấy. Đi nước chú về lấy tiết kiệm cả khóa cho nên chú xin cháu 2 cái sổ đựng nó mang đi bán này. À, nhà chú có 2 cái màu đen đen chỉ to bằng cái ghế này không biết được không? À, thế chắc được đấy, mang lên để đựng để không á. Đấy xuống.
cây.
đợt này bị cuối rồi biết chưa? Chắc là phải để kiếm cuối cho là cứ chở hết thôi, cái căn này để chở cuối luôn rồi. À, cháu nghĩ là mấy cái này làm ổ gà được đấy chú ạ. Đấy, cứ xuống. Chắc chú phải dùng một tí này. Nhất là hai cây này cái gì? Đây chú cứ đặt tạm mấy cái gọng đây cả đây cũng
nước là đủ rồi chứ. Vâng, xong đủ rồi, còn phía này, lưới này là xong. Cứ đặt tạm đây như thế. Móc một tiếng nữa là xong rồi chứ nhỉ? Một tiếng lưới này là xong. Vâng, thế thì cái lưới thì cứ chở lên. Đây là chỗ đào. Vâng, bên đấy chưa đào chú ạ. Vâng, thế để chú nước chú ra hốc tí. Vâng. Để chú thay tí là. Vâng. Đây là buổi sáng hôm mới rất là. Đây để có nước bắt ra. Chắc tầm 30 con là được đấy chú ạ. Vâng.
Ui, cái này gặp cả. Đấy, đấy. Đây, cháu đánh dấu ở đây chú ạ. Còn một lỗ nữa. Đây chắc chú chỉ cần sửa qua cho nó bằng là được chú ạ. Được. Đây, được rồi. Cái xong hết chưa cháu? Xong rồi chú ạ. Rồi tiến hành tiến cột thôi. Được rồi. Cái mối này được. Chú ơi, chú xong cái này về đây hộ cháu cái này nhá. Ở đây nữa được chưa?
4,62 cuộn lưới để đặt kia xong để răng một lượt đây đã xuống. Vâng, vâng. Để góc này chú ạ. Kéo cái phía trên đấy là của mình đấy. Phía trên đấy. Móc rồi là được. Phải cứ móc tạng nó rồi. Có đủ không chú? Thiếu mất một ít. Vâng, thế thôi. Thì nên là nấu từ đây đi sang. Vâng, cũng muộn rồi cháu lên nấu cơm xong thì cháu mình nghỉ ngơi ăn cơm đã. Thôi Chú mới về. Thôi chú về thôi. Chú về ăn cơm đã. Thôi chú về. Vâng, thế cháu cảm ơn chú nhé. Xong lên sửa chuối cho cháu đó. Vâng, được. Cháu tháo cái sửa ấy rồi. Tao lấy chuối này. Đi uống rượu với cháu. Cái này
lên trên hay hai bên ở thôi? Cho lên trên. Đúng rồi, thắng ạ. Để cho cái đạt đều lên lên đều. Đây buộc tránh cái thế ra. Rồi đấy. Nhưng mà này. Đây có khi buộc luôn ở đây thôi chú ạ. Vâng. Chú ơi, cháu không chuẩn bị được cơm nước nữa thì cả tí giúp cháu nhiều nữa không nào gửi chú một đồng. Thôi chú không lấy, chú không Chú lấy. cầm đi, chú cầm đi. Thôi. Chú cầm đi. Cầm Ôi, về. thế thì cảm ơn nhá. Vâng, cháu cảm ơn chú nhá. Chú trở về dưới nhà xong là cháu xong việc dưới này thì cháu xuống để cháu mang đi bán. Là thế chú đi trước nhá. Vâng.
này mình sẽ móc lại ở đây thôi.